Phần 1. Ai sẽ là hai đội cuối cùng? Góc nhìn từ dữ liệu và chuyên môn trước vòng bán kết World Cup 2026. World Cup 2026 chỉ còn lại 4 trận đấu, nhưng cũng chính từ thời điểm này, mọi sai lầm đều phải trả giá bằng cả giấc mơ vô địch. Một tháng tranh tài đã trôi qua, hơn 100 trận đấu đã diễn ra, hàng trăm bàn thắng được ghi. Nhiều kỷ lục được thiết lập, không ít ứng cử viên phải dừng bước trong tiếc nuối. Và giờ đây, chỉ còn 4 đội tuyển đứng trước cánh cửa lịch sử. Pháp, Tây Ban Nha, Argentina và tuyển Anh. Đây không chỉ là 4 đội mạnh nhất World Cup 2026, đây còn là 4 nền bóng đá từng chạm tay vào chiếc cúp vàng danh giá. Điều đó khiến vòng bán kết năm nay trở thành một trong những vòng bán kết có chất lượng chuyên môn cao nhất trong nhiều thập kỷ. Không còn chỗ cho bất ngờ mang tính ngẫu nhiên, không còn khoảng cách lớn về trình độ. Mọi lợi thế sẽ được quyết định bởi chiến thuật, bản lĩnh và khả năng tạo khác biệt trong những khoảnh khắc quan trọng nhất. Nếu nhìn từ góc độ thống kê, hành trình của 4 đội tuyển này có nhiều điểm tương đồng. Họ đều vượt qua những đối thủ rất khó chịu. Họ đều trải qua ít nhất một trận đấu mà chiến thắng chỉ đến ở những phút cuối hoặc trong hiệp phụ. Quan trọng hơn, họ đều chứng minh được khả năng thích nghi trước nhiều phong cách thi đấu khác nhau. Đó là dấu hiệu của những ứng cử viên vô địch thực sự. Ở World Cup hiện đại, một đội bóng không thể tiến sâu nếu chỉ biết chơi theo một cách. Muốn vô địch, bạn phải biết kiểm soát bóng khi cần, phản công khi có cơ hội và sẵn sàng phòng ngự nếu hoàn cảnh yêu cầu. 4 đội còn lại đều sở hữu phẩm chất đó. Điều thú vị là trước khi giải đấu khởi tranh, rất nhiều mô hình dự báo và hệ thống phân tích dữ liệu đã xếp chính 4 đội tuyển này vào nhóm ứng cử viên hàng đầu. Sau hơn 100 trận đấu, những đánh giá ban đầu phần lớn đã được kiểm chứng. Điều đó không có nghĩa các mô hình dự báo luôn đúng. Bóng đá chưa bao giờ là phép toán tuyệt đối. Nhưng khi dữ liệu về phong độ, chất lượng đội hình, hiệu suất ghi bàn, khả năng phòng ngự và chiều sâu lực lượng cùng hội tụ, những dự báo ấy vẫn mang lại góc nhìn rất đáng tham khảo. Và điều đáng chú ý nhất lúc này là khoảng cách giữa 4 đội gần như nhỏ hơn bao giờ hết. Không còn một ứng cử viên vượt trội hoàn toàn, chỉ cần một khoảnh khắc mất tập trung, cả giải đấu có thể đổi hướng. Hãy nhìn vào từng cặp bán kết. Một bên là Pháp đối đầu Tây Ban Nha. Đó là cuộc chiến giữa tốc độ và khả năng chuyển đổi trạng thái của Les Bleus với lối kiểm soát bóng mang đậm tính chiến lược của La Roja. Một đội luôn tìm cách kết thúc đối thủ nhanh nhất. Một đội kiên nhẫn làm chủ từng mét cỏ trước khi tung đòn quyết định. Đây không chỉ là cuộc đấu của những ngôi sao, đó còn là màn so tài giữa hai triết lý bóng đá hiện đại. Ở cặp bán kết còn lại, Argentina gặp tuyển Anh. Một cuộc đối đầu mang đậm dấu ấn lịch sử. Một bên là nhà đương kim vô địch với kinh nghiệm dày dạn ở các trận đấu lớn. Bên kia là thế hệ tài năng của bóng đá Anh đang đứng trước cơ hội chấm dứt nhiều thập kỷ chờ đợi. Messi, Harry Kane, Jude Bellingham, Enzo Fernandez, Declan Rice. Mỗi cái tên đều có thể trở thành nhân vật chính của trận đấu. Có một điểm rất đáng suy ngẫm. Càng tiến sâu vào giải đấu, vai trò của các siêu sao vẫn rất quan trọng. Nhưng điều quyết định thành bại lại thường đến từ hệ thống. Pháp không chỉ có Mbappé, họ còn sở hữu một tập thể biết cách tạo khoảng trống cho Anh bùng nổ. Argentina không chỉ trông chờ vào Messi, Scaloni đã xây dựng một tuyến giữa đủ sức kiểm soát nhịp độ và giảm áp lực cho số 10. Tây Ban Nha không phụ thuộc vào một cá nhân, họ chiến thắng bằng khả năng di chuyển đồng bộ và kiểm soát không gian. Còn tuyển Anh, sức mạnh lớn nhất của họ nằm ở sự cân bằng giữa ba tuyến, nơi mỗi cầu thủ đều hiểu rõ vai trò trong hệ thống. Đó chính là lý do 4 đội tuyển này góp mặt ở bán kết. Nếu xét trên góc độ chuyên môn, World Cup 2026 đang phản ánh rất rõ xu hướng của bóng đá hiện đại. Không còn đội bóng nào chỉ biết tấn công, cũng không còn đội nào chỉ biết phòng ngự. Những đội tiến sâu nhất đều sở hữu khả năng chuyển đổi trạng thái cực nhanh. Họ biết khi nào cần tăng tốc, biết khi nào phải giảm nhịp. Và đặc biệt, biết cách giữ sự bình tĩnh trong thời khắc áp lực lớn nhất. Đó là yếu tố mà mọi nhà vô địch World Cup đều phải có. Vậy câu hỏi lớn nhất lúc này là đội tuyển nào đang nắm lợi thế nhiều hơn trên hành trình chinh phục chiếc cúp vàng? Liệu Pháp có đủ sức tái lập vị thế của một cường quốc bóng đá? Tây Ban Nha sẽ đưa triết lý kiểm soát bóng trở lại đỉnh cao? Argentina có thể bảo vệ ngôi vương bằng bản lĩnh của nhà vô địch?
hay tuyển Anh sẽ viết nên chương mới sau nhiều thập kỷ chờ đợi? Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ phân tích từng ứng cử viên dưới góc nhìn chiến thuật, phong độ, chiều sâu đội hình và những yếu tố có thể quyết định cơ hội đăng quang World Cup 2026 của họ. Phần 2. Cuộc đua của 4 ông lớn. Ai thực sự đang ở gần chiếc cúp vàng nhất? Sau hơn một tháng tranh tài, World Cup 2026 đã đưa chúng ta đến với kịch bản mà rất nhiều người mong đợi. 4 đội tuyển còn lại đều từng bước lên đỉnh thế giới. Điều đó đồng nghĩa chức vô địch năm nay chắc chắn sẽ thuộc về một nền bóng đá giàu truyền thống. Nhưng lịch sử chỉ là một phần của câu chuyện. Điều quyết định ở thời điểm hiện tại là phong độ, là khả năng thích nghi, là chiều sâu đội hình, và quan trọng nhất là bản lĩnh trong những trận đấu chỉ có một cơ hội duy nhất. Vậy nếu đặt 4 đội tuyển lên bàn cân, ai đang thực sự nắm lợi thế? Chúng ta hãy bắt đầu với cái tên được nhiều chuyên gia đánh giá cao nhất. Đội tuyển Pháp. Không phải ngẫu nhiên mà Pháp luôn xuất hiện ở nhóm đầu trong hầu hết các mô hình dự báo. Nếu đánh giá tổng thể, đây là đội tuyển có lực lượng đồng đều nhất World Cup 2026. Mai gì đó. Ở mọi tuyến, họ đều sở hữu những cầu thủ có khả năng tạo khác biệt. Hàng thủ giàu thể lực, tuyến giữa cân bằng giữa sức mạnh và kỹ thuật, hàng công bùng nổ với tốc độ thuộc hàng đầu thế giới. Quan trọng hơn, Pháp không còn phụ thuộc hoàn toàn vào một ngôi sao như nhiều năm trước. Đó mới là điểm khiến họ trở nên đáng sợ. Kylian Mbappé vẫn là tâm điểm của mọi hệ thống phòng ngự. Nhưng điều là nên sức mạnh của Les Bleus là khả năng chia sẻ trách nhiệm tấn công. Khi Mbappé bị theo kèm, các cầu thủ xung quanh lập tức khai thác khoảng trống. Những pha di chuyển chéo, những tình huống hoán đổi vị trí, hay các đợt chuyển trạng thái tốc độ cao luôn khiến đối thủ rơi vào trạng thái bị động. Nếu để Pháp có không gian phản công, họ đủ sức kết thúc trận đấu chỉ sau vài giây. Đó là thứ vũ khí rất khó ngăn cản. Tuy nhiên, Pháp cũng không phải đội bóng hoàn hảo. Ở những trận đấu mà đối phương chủ động lùi sâu và khóa chặt khu vực trung lộ, họ đôi khi thiếu những phương án xuyên phá đa dạng. Nếu tốc độ bị giảm xuống, nếu không gian phía sau hàng thủ đối phương không còn, khả năng tạo áp lực của Pháp sẽ giảm đáng kể. Đó có thể là điểm mà Tây Ban Nha sẽ tìm cách khai thác trong trận bán kết. Và nhắc đến Tây Ban Nha, có lẽ không đội tuyển nào tạo được cảm giác kiểm soát trận đấu tốt hơn họ. Điểm mạnh lớn nhất của La Rosa không nằm ở tỷ lệ cầm bóng, mà nằm ở khả năng kiểm soát không gian. Họ khiến đối thủ phải di chuyển theo ý mình, buộc đối phương tiêu hao thể lực trong những pha pressing liên tục, sau đó mới tung ra đòn đánh quyết định. Đó là bóng đá hiện đại ở cấp độ rất cao. Nếu như Tây Ban Nha của hơn 10 năm trước nổi tiếng với những đường chuyền ngắn liên tục, thì phiên bản năm 2026 trực diện hơn rất nhiều. Họ sẵn sàng tăng tốc ngay khi phát hiện khoảng trống. Các cầu thủ chạy cánh thường xuyên bó vào trung lộ để mở hành lang cho hậu vệ biên dâng cao. Những pha di chuyển không bóng diễn ra liên tục. Đó là lý do đối thủ rất khó bắt bài. Ngay cả khi không ghi bàn sớm, Tây Ban Nha vẫn đủ kiên nhẫn để chờ cơ hội. Điểm đáng chú ý khác là chiều sâu đội hình. Ở những trận đấu căng thẳng, các cầu thủ dự bị vẫn tạo ra khác biệt. Điều này cho thấy chất lượng của cả tập thể, chứ không chỉ riêng đội hình xuất phát. Trong giai đoạn cuối của World Cup, khi thể lực bắt đầu suy giảm, yếu tố này có thể trở thành lợi thế rất lớn. Bây giờ, hãy chuyển sang tuyển Anh. Có lẽ đây là đội bóng khiến giới chuyên môn tranh luận nhiều nhất, bởi xuyên suốt giải đấu, họ không phải lúc nào cũng chơi áp đảo. Thậm chí có những thời điểm Tam Sư bị đặt dấu hỏi về cách vận hành lối chơi. Nhưng điều đáng nói là họ vẫn tiếp tục chiến thắng. Đó là phẩm chất rất quan trọng của một ứng cử viên vô địch. Một đội bóng lớn không nhất thiết phải chơi đẹp trong mọi trận đấu. Điều quan trọng là biết cách vượt qua áp lực. Và tuyển Anh đã làm được điều đó. Harry Kane vẫn là thủ lĩnh tinh thần. Nhưng người mang đến nguồn năng lượng mới chính là Jude Bellingham. Tiền vệ trẻ này gần như xuất hiện ở mọi khu vực trên sân. Anh tham gia pressing, thu hồi bóng, điều tiết nhịp độ, xâm nhập vòng cấm và đặc biệt rất biết cách xuất hiện đúng lúc ở những thời điểm quyết định. Chính sự toàn diện ấy giúp tuyển Anh có thêm rất nhiều phương án tiếp cận khung thành đối phương. Một điểm mạnh khác của Tam Sư là khả năng khai thác bóng chết. Trong các trận đấu loại trực tiếp, khi khoảng cách trình độ không còn lớn, những quả phạt góc hay đá phạt có thể quyết định cả giải đấu.
Đây là thứ vũ khí mà tuyển Anh sử dụng rất hiệu quả. Họ có chiều cao, có sức mạnh và những cầu thủ không chiến rất tốt. Nếu trận đấu rơi vào thế giằng co, đừng bất ngờ nếu một tình huống cố định tạo nên bước ngoặt. Cuối cùng, Argentina, đương kim vô địch thế giới. Nếu có một đội bóng hiểu rõ cách vượt qua áp lực của các trận đấu lớn, đó chính là Albiceleste. Họ không cần thắng đẹp, không cần tạo ra những thống kê vượt trội. Điều quan trọng là họ luôn biết cách giành chiến thắng. Đó là bản lĩnh được tích lũy qua nhiều năm chinh chiến. Lionel Messi vẫn là linh hồn của đội tuyển. Nhưng Argentina hiện tại không còn là đội bóng sống dựa vào cảm hứng của một cá nhân. Enzo Fernandez điều phối thế trận. Alexis McAllister duy trì sự cân bằng giữa công và thủ. Julian Alvarez di chuyển rộng để tạo khoảng trống. Lautaro Martinez luôn sẵn sàng tạo khác biệt khi được trao cơ hội. Toàn bộ hệ thống vận hành nhịp nhàng giúp Messi có nhiều khoảng trống hơn để phát huy phẩm chất thiên tài. Đó là sự trưởng thành lớn nhất của Argentina. Nếu phải đánh giá sau những gì đã diễn ra từ đầu giải, Pháp là đội có chiều sâu đội hình ấn tượng nhất. Tây Ban Nha sở hữu hệ thống kiểm soát bóng hoàn thiện nhất. Anh mang đến sự cân bằng và tính thực dụng rất cao. Trong khi Argentina lại là tập thể giàu bản lĩnh nhất ở những trận cầu sinh tử. 4 đội tuyển, 4 con đường khác nhau. Nhưng chỉ 2 đội sẽ giành quyền bước vào trận chung kết. Liệu các ông lớn có tiếp tục khẳng định vị thế, hay vẫn còn một biến số đủ sức làm thay đổi toàn bộ cuộc chơi? Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ không chỉ nhìn vào sức mạnh của từng đội, mà còn phân tích các yếu tố chiến thuật, xác suất, những điểm nóng quyết định và đưa ra dự đoán cuối cùng về 2 đội tuyển sẽ góp mặt trong trận chung kết World Cup 2026. Phần 3. Những yếu tố sẽ quyết định ai góp mét trong trận chung kết. Sau khi phân tích sức mạnh của cả 4 đội tuyển, chúng ta có thể thấy một điểm rất rõ ràng. Khoảng cách về trình độ gần như không còn quá lớn, không còn đội nào đủ sức áp đảo đối thủ trong suốt 90 phút. Vì thế, điều quyết định tấm vé vào chung kết sẽ không nằm ở tên tuổi, mà nằm ở những chi tiết rất nhỏ. Một pha thay người, một khoảnh khắc mất tập trung, hay chỉ một tình huống xử lý xuất thần của một ngôi sao. Đó mới là ranh giới giữa chiến thắng và thất bại. Hãy nhìn vào trận bán kết đầu tiên, Pháp gặp Tây Ban Nha. Đây là cuộc đối đầu giữa 2 triết lý bóng đá hoàn toàn khác nhau. Một bên muốn kiểm soát thế trận bằng những đường chuyền, bên còn lại muốn kết thúc đối thủ bằng tốc độ. Nếu Tây Ban Nha giữ bóng trên 60% thời lượng thi đấu, họ sẽ buộc Pháp phải lùi đội hình và hạn chế đáng kể những pha phản công sở trường. Nhưng nếu Pháp cướp được bóng ở khu vực giữa sân, mỗi pha chuyển trạng thái đều có thể trở thành cơ hội ghi bàn. Đó là điều khiến trận đấu này hấp dẫn. Không phải đội cầm bóng nhiều hơn sẽ chiến thắng, mà là đội tận dụng tốt hơn những khoảnh khắc chuyển đổi trạng thái. Điểm nóng đầu tiên sẽ nằm ở khu vực trung tuyến. Nếu các tiền vệ Tây Ban Nha thoát pressing tốt, họ sẽ làm chủ nhịp độ trận đấu. Ngược lại, nếu Pháp liên tục gây áp lực thành công ngay từ phần sân đối phương, La Roja sẽ buộc phải chơi trực diện hơn. Đó không phải điều họ mong muốn, bởi càng ít thời gian cầm bóng, lợi thế chiến thuật của Tây Ban Nha càng giảm. Một điểm nóng khác chính là cuộc đối đầu ở hai hành lang cánh. Tốc độ của Mbappé luôn là nỗi ám ảnh với bất kỳ hàng thủ nào. Trong khi phía Tây Ban Nha, những pha phối hợp tam giác giữa hậu vệ biên, tiền vệ và cầu thủ chạy cánh là thứ vũ khí giúp họ kéo giãn hệ thống phòng ngự đối phương. Đội nào thắng ở hai biên, đội đó sẽ kiểm soát phần lớn thế trận. Nếu trận bán kết đầu tiên là cuộc đấu giữa kiểm soát và tốc độ, thì trận bán kết còn lại mang màu sắc hoàn toàn khác. Argentina đối đầu tuyển Anh. Đây là trận đấu của bản lĩnh, của kinh nghiệm và của những khoảnh khắc thiên tài. Không quá lời khi nói rằng đây là màn so tài giữa hai thế hệ thủ lĩnh. Một bên là Lionel Messi, bên kia là Harry Kane cùng Jude Bellingham. Điểm mấu chốt của Argentina vẫn nằm ở khả năng kiểm soát nhịp độ. Họ không bao giờ đẩy trận đấu lên tốc độ quá cao nếu điều đó không cần thiết. Messi thường lùi xuống giữa sân để kéo giãn đội hình đối phương. Từ đó mở ra khoảng trống cho Julian Alvarez hay Lautaro Martinez băng lên. Đó là bài đánh rất quen thuộc, nhưng đến nay vẫn cực kỳ hiệu quả. Trong khi đó, tuyển Anh sẽ tìm cách gây sức ép ngay từ khu vực giữa sân. Declan Rice đóng vai trò lá chắn đầu tiên.
Jude Bellingham liên tục di chuyển để phá vỡ cấu trúc triển khai bóng của Argentina. Nếu tạm sư khiến Enzo Fernandez và McAllister không có thời gian xử lý bóng, Messi sẽ phải lùi sâu hơn và càng xa khung thành đối phương. Đó chắc chắn là điều Thomas Tuchel hướng đến. Một yếu tố rất đáng chú ý khác là thể lực. World Cup đã bước vào những trận đấu cuối cùng. Nhiều cầu thủ đã thi đấu với cường độ rất cao suốt hơn một tháng. Lúc này, chiều sâu đội hình bắt đầu phát huy giá trị. Những cầu thủ vào sân từ ghế dự bị không còn chỉ để thay người. Họ có thể trở thành người định đoạt cả giải đấu. Chúng ta đã chứng kiến điều đó nhiều lần ở World Cup năm nay. Một pha thay người đúng thời điểm, một cầu thủ dự bị tạo khác biệt và toàn bộ cục diện trận đấu lập tức thay đổi. Nếu nhìn dưới góc độ tâm lý, áp lực cũng là yếu tố không thể bỏ qua. Pháp muốn tiếp tục khẳng định vị thế của một thế lực thống trị bóng đá thế giới. Tây Ban Nha khát khao trở lại đỉnh cao sau nhiều năm chuyển giao. Argentina mang theo trách nhiệm bảo vệ ngôi vương. Trong khi tuyển Anh vẫn đang tìm kiếm danh hiệu World Cup đầu tiên kể từ năm 1966, mỗi đội đều có động lực rất lớn, nhưng cũng chính vì thế, sai lầm sẽ càng dễ xuất hiện. Đến thời điểm này, rất nhiều mô hình phân tích vẫn đánh giá Pháp là đội có xác suất vô địch nhìn hơn phần còn lại nhờ chiều sâu đội hình, khả năng chuyển đổi trạng thái và hiệu quả ở các trận đấu lớn. Ngay phía sau là Tây Ban Nha, đội sở hữu hệ thống kiểm soát bóng ổn định và chuỗi phong độ rất ấn tượng. Trong khi đó, Anh và Argentina được đánh giá khá cân bằng. Chỉ một khoảnh khắc của Messi, Kane hoặc Bellingham cũng có thể thay đổi hoàn toàn kết quả trận đấu. Điều đó cho thấy khoảng cách giữa 4 đội tuyển lúc này gần như chỉ còn tính bằng những chi tiết rất nhỏ. Vậy cuối cùng, đội nào sẽ bước lên sân MetLife trong trận chung kết World Cup 2026? Liệu người hâm mộ sẽ được chứng kiến màn tái đấu kinh điển giữa Pháp và Argentina? Hay Tây Ban Nha và tuyển Anh sẽ tạo nên một chương mới của lịch sử? Ở phần cuối cùng, chúng ta sẽ đưa ra dự đoán cuối cùng dưới góc nhìn chuyên gia, phân tích vì sao hai đội được lựa chọn có nhiều cơ hội nhất để tranh cúp vàng. Đồng thời dự báo đội tuyển nào đang nắm lợi thế lớn nhất trên hành trình chinh phục World Cup 2026. Phân 4. Góc nhìn chuyên gia, ai sẽ nâng cao chiếc cúp vàng World Cup 2026? Sau tất cả những gì đã diễn ra từ ngày khai mạc cho đến vòng bán kết, chúng ta có thể khẳng định một điều. World Cup 2026 là giải đấu mà khoảng cách giữa các đội tuyển hàng đầu chưa bao giờ nhỏ đến vậy. Không còn những chiến thắng áp đảo, không còn đội bóng nào có thể ung dung tiến vào chung kết. Mỗi trận đấu đều là một cuộc đấu trí. Một bài kiểm tra về bản lĩnh và là nơi những chi tiết nhỏ quyết định cả lịch sử. Đó chính là vẻ đẹp lớn nhất của World Cup. Nếu đặt cả 4 đội tuyển lên bàn cân một lần cuối, mỗi đội đều có lý do để tin rằng mình xứng đáng trở thành nhà vô địch. Pháp sở hữu chiều sâu đội hình tốt nhất. Họ có tốc độ, có sức mạnh, có kinh nghiệm và đặc biệt là khả năng chuyển đổi trạng thái thuộc nhóm xuất sắc nhất thế giới. Đó là mẫu đội bóng rất phù hợp với bóng đá hiện đại. Tây Ban Nha lại mang đến một phiên bản hoàn toàn khác. Họ không tìm cách chiến thắng bằng sự bùng nổ. Họ chiến thắng bằng cách kiểm soát trái bóng, kiểm soát không gian, kiểm soát nhịp độ trận đấu. Khi La Roja thi đấu đúng phong độ, đối thủ gần như không có nhiều thời gian để triển khai ý đồ chiến thuật. Đó là thứ bóng đá đòi hỏi trình độ rất cao. Tuyển Anh có lẽ là tập thể cân bằng nhất. Họ phòng ngự tốt, phản công sắc bén, khai thác bóng chết hiệu quả. Quan trọng hơn, tam sư không còn phụ thuộc hoàn toàn vào Harry Kane. Jude Bellingham đã trưởng thành một thủ lĩnh thực thụ nơi tuyến giữa. Sự xuất hiện của một thế hệ cầu thủ trẻ tài năng giúp tuyển Anh trở nên đa dạng hơn rất nhiều trong cách tiếp cận trận đấu. Và rồi, Argentina, đội bóng mang theo hành trang quý giá nhất. Không phải đội hình mạnh nhất, không phải tốc độ nhanh nhất, mà là bản lĩnh của một nhà đương kim vô địch. Họ hiểu cách vượt qua áp lực, hiểu cách giành chiến thắng trong những trận cầu sinh tử. Đó là phẩm chất không thể đo bằng những con số thống kê. Nếu nhìn vào hành trình từ vòng bảng cho đến bán kết, có thể thấy mỗi đội đều phải trải qua những thời khắc rất khó khăn. Có đội phải lội ngược dòng, có đội phải chờ bàn thắng ở những phút cuối, có đội phải bước vào hiệp phụ. Nhưng chính những trận đấu ấy đã giúp họ trưởng thành hơn và cũng giúp chúng ta hiểu rằng
Một nhà vô địch World Cup không chỉ cần chơi hay, họ còn phải biết chiến thắng khi không có phong độ tốt nhất. Dưới góc nhìn chuyên môn, có 3 yếu tố sẽ quyết định chức vô địch. Thứ nhất là khả năng kiểm soát cảm xúc. Ở bán kết và chung kết, áp lực lớn hơn rất nhiều so với các vòng đấu trước. Một chiếc thẻ phạt, một sai lầm cá nhân, hay chỉ một khoảnh khắc mất tập trung, tất cả đều có thể thay đổi số phận của cả đội tuyển. Thứ hai là chiều sâu đội hình. Khi thể lực bắt đầu suy giảm, những cầu thủ vào sân từ ghế dự bị sẽ đóng vai trò vô cùng quan trọng. Không ít trận đấu tại World Cup năm nay đã được quyết định bởi những sự thay đổi người. Điều đó cho thấy một đội bóng mạnh không chỉ nằm ở đội hình xuất phát, mà còn nằm ở chất lượng của toàn bộ lực lượng. Yếu tố cuối cùng, đó là ngôi sao biết tỏa sáng đúng thời điểm. Lịch sử World Cup luôn được viết bởi những khoảnh khắc thiên tài, một cú sút xa, một đường kiến tạo, một pha đánh đầu, hay một tình huống xử lý mà chỉ những cầu thủ đẳng cấp thế giới mới có thể thực hiện. Messi, Mbappe, Harry Kane, Bellingham, Lamine Yamal, tất cả đều đủ khả năng tạo nên khoảnh khắc như vậy. Nếu phải đưa ra dự đoán ở thời điểm hiện tại, dựa trên phong độ, chiều sâu đội hình đó, khả năng thích nghi và hành trình đã thể hiện, Pháp vẫn là đội có lợi thế nhỏ trong cuộc đua đến chức vô địch. Họ sở hữu tập thể ổn định nhất và có nhiều phương án giải quyết trận đấu khi gặp bế tắc. Tấm vé còn lại vào chung kết, theo góc nhìn chuyên môn, sẽ là cuộc cạnh tranh cực kỳ xít sao giữa Argentina và Anh. Nếu Argentina kiểm soát tốt khu trung tuyến và phát huy kinh nghiệm ở các trận đấu loại trực tiếp, họ có cơ hội tái lập trận chung kết với Pháp. Ngược lại, nếu tuyển Anh duy trì được cường độ pressing, tận dụng tốt các tình huống cố định và tiếp tục nhận được sự tỏa sáng của Jude Bellingham cùng Harry Kane, tam sư hoàn toàn có thể tạo nên bước ngoặt lịch sử. Đây không phải là dự đoán tuyệt đối, bởi World Cup luôn tồn tại để tạo ra những bất ngờ. Nhưng nếu xét trên toàn bộ dữ liệu chuyên môn và màn trình diễn từ đầu giải, Pháp và Argentina vẫn là kịch bản có nhiều cơ sở nhất để góp mặt trong trận chung kết. Dù kết quả cuối cùng ra sao, World Cup 2026 đã mang đến cho người hâm mộ một giải đấu đáng nhớ. Đó là nơi những thế lực truyền thống tiếp tục khẳng định đẳng cấp. Đồng thời, cũng là nơi các thế hệ ngôi sao mới chứng minh họ đã sẵn sàng kế thừa lịch sử. Và có lẽ, chúng ta vẫn còn chờ đợi những đêm bóng đá cảm xúc nhất ở phía trước. Còn các bạn thì sao? Theo bạn, đội tuyển nào sẽ vô địch World Cup 2026? Pháp, Argentina, Anh hay Tây Ban Nha? Hãy để lại dưới phần bình luận. Dự đoán hai đội vào chung kết, dự đoán đội vô địch World Cup 2026, dự đoán cầu thủ xuất sắc nhất giải và vua phá lưới. Biết đâu, dự đoán của bạn sẽ chính xác khi chiếc cúp vàng được trao sau trận chung kết. Nếu yêu thích những video phân tích chiến thuật chuyên sâu và các góc nhìn giàu dữ liệu, đừng quên like, đăng ký kênh Skyview Football và bật chuông thông báo để đồng hành cùng chúng tôi trong chặng đường cuối của World Cup 2026. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo trên Skyview Football, nơi chúng ta không chỉ xem bóng đá, mà còn cùng nhau giải mã chiến thuật, phân tích dữ liệu và cảm nhận vẻ đẹp của môn thể thao vua.